Chắc ở đây đặc sản là có con cua này, người ta không có cắt thịt của con người đó. Nó người ta có đặt tên theo cái hình dạng của nó, là giống mấy điều không, giống như cái này là cái chim, cái đầu con cúa này, số 16 là đầu lưỡng hà, mà cái cổ đầu lưỡng hà nó con gì nhỏ, cái cổ đầu con cúa ha. Còn cái này là cái hàng photocopy lại ở trong cái công viên ha. Thì lắm mà mình đi tham quan theo khu vực, cũng như là cái màu tím này là khu vực 1 là cái đầu con cúa, khu vực thứ hai là màu xanh là cái đầu lưỡng hoàng, khu vực thứ ba là có cái nhị thập tứ hiếu đây này ở khu 3 ha, và có cái hình ảnh con chim á, coi cái con chim này tượng đây con chim mã linh ha, mã linh hóa thạch á, là ngay cái đường mà đi lên núi ha, bên hông á, mình sẽ thấy nha. Thì mình có thể chụp cái này lại. Thì ở đây có một cái anh này là anh bộ đội á, hồi xưa là có mấy học sinh đại học họ ra đây tắm biển xong rồi bị rớt xuống biển đó. Thì anh này anh nhảy xuống cứu nhưng mà lúc đó sóng mạnh quá là không cứu được, anh hy sinh luôn. Nên là người ta tạo cái bức tượng là để nhắc nhở là khu vực này biển rất là sâu, không được tắm biển ha. Đây còn có cái bản đồ của Đài Loan này, đồ Đài Loan đẹp nhất mà chiếc hàng nhá, nữ hoàng đẹp nhất. Nhưng mà nữ hoàng phải ra đến khu vực này mình đi qua cái bức tượng của anh Mr. Đinh á, xong rồi đây có bức thềm đi xuống ha, ở xếp hàng chụp ảnh rất là đông luôn ha. Nên là coi nhà mình muốn đi khu vực nào trước cũng được ha. Rồi bây giờ mình đi vào trong. Cái này luôn hả? Còn ở đâu Việt Nam mình đâu. Thì Bây giờ họ chỉ mới tới tiếng Thái thôi, bây giờ các bạn cứ việc cái đèn quay đâu. Nó ăn ngò từ từ ha. thấy cái đường này đồ ăn đủ này không? Đồ hải sản, đồ khô, đồ các thứ đó. Để quay này. Và tí hồi ra quay ha. Giờ bây giờ tranh thủ đi qua cái nào được chụp. 11 rưỡi đúng không vậy? 11 rưỡi. Bỏ xu thì được. Đấy với hắn都上面頂啲話咧。 Tara na kay Dan 32 na. Oo.
Parang ganun. Oo, nagbutas eh, parang... Yung sa'yo? Hindi kasi yung pinang ko gusto yun. Ay, dito na lang. 안녕하세요. 오이. 아이 원주민 빨리 와. Coba. Bawa sekarang tayo dito. 이거만 달든지. Cái đầu to lắm. Minsan mo ba, may dadaan tao.
mấy tí bạc hả? 尤其在园区内，要走有狭长的路上时，更要特别注意安全。再次提醒您，不要跨越红色的警戒线及攀爬岩石，不要跨越红色的警戒线及攀爬岩石，以维护您自身的安全。谢谢您的配合，并祝您愉快。May I have your attention, please? Please watch your step when walking around and enjoy the scenery. For your safety, please do not cross. For your safety, please do not cross the security rail line and climb up rocks. For your safety, please do not cross the security rail line and climb up rocks. cái chưa? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn